Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ một công thức bánh bông lan. Mình cho thêm sữa chua vào, giúp bánh mềm xốp nè, để lâu vẫn rất là ngon. Công thức này mình có thể dùng bột bánh, bột mì số 8 hay là bột mì đa dụng đều được luôn. Trong video Diễm cho thêm nho khô, hoặc là nếu mà mình muốn làm bánh không để làm cốt bánh kem cũng được nữa. Cách làm như thế nào thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh bông lan sữa chua này với Diễm nha. Với công thức này thì mình cần 10 cái khuôn, đường kính mỗi khuôn là 8 cm và chiều cao là 3 cm. Nếu mà mình dùng khuôn cupcake thường là 12 khuôn nha, còn nếu mà khuôn tròn thì đường kính 15 cm. Diễm có 10 gram bơ nè, và bây giờ mình thoa lên cái thành khuôn như vậy để khi mà mình nướng bánh nó thơm hơn. Còn nếu mà mình không có bơ, mình có thể lót giấy nướng bánh vào. Đường dùng cho công thức này thì Diễm dùng đường bột 100g. Nếu mà mình không có đường bột, mình có thể dùng đường cát nhuyễn nha. Đường bột giúp cho cái bánh nó mềm, nó xốp hơn. Về bột thì Diễm có ở đây là 100g bột bánh hay là bột mì số 8. Ở Na Uy thì Diễm mua cái hiệu này. Còn nếu mà mình không có bột bánh hay là bột mì số 8 thì chút xíu nữa Diễm sẽ chỉ mình cách pha với lại bột mì đa dụng. Bánh bông lan sữa chua thì không thể nào thiếu sữa chua được. Sữa chua ở đây Diễm có là 60g. Này là sữa chua không đường và Diễm lấy ngay từ trong tủ lạnh ra luôn. Mình cân ra 40g dầu ăn và mình cho vào chung với lại sữa chua. Nếu mà mình thích cái vị bơ thì bơ 40g, mình phải nấu cho nó tan chảy hoàn toàn luôn ha, rồi mình mới cho vào chung với lại sữa chua. Để bánh thơm hơn thì Diễm có thêm 1 muỗng cà phê tinh chất vani. Rồi bây giờ mình dùng phới lòng, mình khuấy cho sữa chua, dầu và tinh chất vani nó đều với nhau, tạo thành một cái hỗn hợp sệt và mịn như vậy. Và nếu mà mình thích thì mình có thể cho thêm nho khô nha, từ 30 cho tới 40g thì mỗi bánh từ 8 cho tới 10 trái nho khô. Nho khô thì Diễm dùng hiệu này. Để cho nho khô nó không có bị lắng ở dưới cái đế bánh thì mình cho thêm vào đây 1 muỗng cà phê bột mì. Bột mì mình dùng làm bánh thì mình lấy mình cho vào đây luôn. Mình trộn thiệt đều, sau đó mình cho vào trong cái rây để mình rây bỏ cái phần bột nó dư. Cái bánh này thật ra nó nhỏ đó, mình không cần phải tẩm nho khô cũng được. Nhưng mà cái nguyên tắc mà để làm khi mà cho vào bánh bông lan thì những trái cây khô mình đều tẩm qua bột khô nha. Công thức này mình cần 4 cái trứng gà. Trứng gà này thì Diễm lấy ngay từ trong tủ lạnh ra luôn, hoặc là mình để trứng ở nhiệt độ phòng cũng được. Trứng này thì Diễm cân luôn vỏ là từ 60 cho tới 62g. Mình lấy một cái thao nè, mình cho trứng vào. Và để lấy lòng đỏ dễ đó thì Diễm thường làm như vậy. Tức là đập trứng ra hết rồi mình lấy cái lòng đỏ ra. Tách riêng 4 cái lòng đỏ ra như vậy, để sang một bên nha. Bây giờ mình đi đánh lòng trắng trước. Thao đựng thì mình có thể dùng thao nhựa hoặc là thao bằng thủy tinh cũng được. Mình cho vào lòng trắng trứng 2g muối là 1/3 muỗng cà phê. Rồi mình bật máy lên, mình để tốc độ thấp hoặc là tốc độ trung bình ha. Máy Diễm có 5 số thì Diễm để số 2. Còn nếu mà mình đánh mình thấy lâu quá nó không bông lên thì mình cứ tăng số lên. Và mình phải đánh làm sao cho cái trứng nó có cái bọt bong bóng như là xà phòng vậy đó. Thì mình mới bắt đầu mình cho đường ha. Trường hợp mà mình đánh chưa quen thì mình nên đánh cho trứng như bọt xà phòng trước. Rồi mình cho muối vào. Rồi mình tiếp tục mình đánh thêm khoảng 10 giây rồi mình hãy cho đường ha. Diễm thì Diễm làm rất là quen rồi nên Diễm cho muối vào ngay từ đầu luôn. Khi mà mình thấy trứng đã nổi thành bọt xà phòng như vậy, thời gian thì khoảng từ 30 cho tới 45 giây. Thì bắt đầu mình cho đường, 100g đường bột mình chia ra làm 4 cho tới 5 lần. Mình cho vào. Cứ cho từng muỗng đường vào thì mình xoay, mình đánh theo một chiều nha. Lưu ý mình đánh trứng lúc nào mình cũng đánh theo một chiều hoặc là lên xuống chứ đừng có đánh theo chiều ngược lại. Như vậy làm dở cái bọt khí thì lòng trắng trứng nó không có đông cứng đặc được. Nó cứ cho đường vào thì mình đánh vài vòng khoảng chừng 10 giây mình tiếp tục mình cho hết cái lượng đường luôn. Khi mà mình đánh bằng đường bột thì mình thấy lòng trắng khi mà đạt nó sẽ bóng, nó dẻo lắm luôn. Và thời gian để đánh cái lòng trắng này đạt Diễm có canh nó từ 7 cho tới 8 phút luôn đó nha. Mình phải đánh cho nó bóng, nó dẻo, cái bọt khí nó chắc. Thì khi mà mình cho bột rồi vào nó không có bị vỡ ra, lúc mà mình nướng cái bánh nó mới nở tốt được. Thường đánh có nhiều em hỏi Diễm là đánh hoài nó không bông được. Nhiều khi mình nên canh đồng hồ, có khi mình đứng mình đánh chừng 1-2 phút mình thấy quá lâu.
Lòng trắng đánh đạt nó phải tạo vân, và khi mình nhắc cái que lên nó phải có cái chớp như vậy. Khi lòng trắng đánh đạt rồi thì mình lấy 4 cái lòng đỏ đó, mình cho từng cái lòng đỏ vào. Và lúc này mình bật máy tốc độ thấp nhất nha, Diễm để số 1 nè. Cho lòng đỏ vào thì mình đánh theo một chiều ha, từ 10 cho tới 15 giây. Rồi mình tiếp tục mình cho cái lòng đỏ thứ hai vào. Mình cho từng lòng đỏ vào nha, đừng có cho vào ngay một lượt. Đó, và mình làm hết, cho 4 cái lòng đỏ luôn. Và lưu ý là lúc mà cho lòng đỏ vào mình chỉ đánh cho nó đều với lại lòng trắng thôi, mình không có đánh lâu ha. Thì mỗi cái lòng đỏ Diễm đánh khoảng chừng 10 cho tới 15 giây à. Khi mà mình thấy lòng đỏ đã hòa đều rồi thì mình lấy 100g bột bánh, bột mì số 8 đó, mình rây ha, mình cho vào. Bột này thì mình chia làm 3 phần nha. Mình rây một phần vào trước. Rồi mình bật máy lên, mình để tốc độ thấp nhất ha. Và mình trộn cho bột nó đều. Lưu ý là lúc mà mình cho bột vào mình cũng đừng có nên trộn lâu quá, làm cho cái bánh nó dễ bị dai và nó nở không có được tốt. Diễm đánh khoảng chừng 10 tới 15 giây à. Rồi mình tiếp tục mình rây bột. Như Diễm nói đó, mình chia ra làm 3 lần nha. Cái này Diễm rút ngắn thời gian, Diễm cắt phim đó. Thì cái này là Diễm cho hết là lần thứ 3 nè. Mình cũng có thể dùng phới lòng mình trộn, nhưng mà Diễm thấy mình dùng máy đánh trứng á, nó nhanh, nó tiện hơn và ít khi mà làm dở cái bọt khí, tại vì nó trộn rất là đều, nhanh hơn là mình dùng tay, mình dùng cái phới lòng mình trộn. Đó, khi mà mình thấy đều rồi thì mình ngưng nha, mình đừng có đánh lâu quá. Thì mình sẽ được cái hỗn hợp trứng nó đặc sệt như vậy. Cái tô sữa chua dầu ăn và tinh chất vani đó thì bây giờ Diễm múc ra khoảng 1/5 cái hỗn hợp trứng mình đánh bông với bột đó. Mình cho vào chung như vậy, mình trộn để cái hỗn hợp nó đặc hơn. Khi mà mình cho ngược vào lại trong cái hỗn hợp trứng á, thì mình trộn nó đều, nó dễ, nó không bị dở cái bọt khí của lòng trắng trứng. Cái này thì trộn dễ ha, mình khuấy cũng được luôn. Hoặc mình dùng phôi cũng được nữa, quan trọng là nó đều hết là được. Sau khi mà mình thấy đều rồi thì mình cho hết vào lại trong cái hỗn hợp trứng nha. Rồi lúc này á, mình dùng cái phương pháp phô á, mình trộn cho đều xung quanh thành thao nè. Thời gian á, thì khoảng từ 30 cho tới 45 giây. Mình thấy cái hỗn hợp bột á, nó đều là được. Và như mình thấy ở đây, nếu mà mình dùng bột bánh hay là bột mì số 8 á, thì cái bọt khí nó rất là khó bị dở. Cái bột nó sẽ đặc và nó mịn như vậy. Đó, như vậy ha. Trong khi bây giờ nếu mà mình không có bột mì số 8 hoặc là bột bánh á, thì mình có thể dùng bột mì đa dụng. Thì ở đây á, công thức này mình cần 90g nha. Thì bột mì đa dụng ở đây Diễm dùng bột mì của Na Uy luôn. Cái hàm lượng protein của bột mì này á, là 12,1%. Nó gần giống như là bột bánh mì luôn, nhưng mà mình làm vẫn được. Công thức này rất là dễ. Và mình thêm vào đây 10g tinh bột bắp, không có nên thêm nhiều nha. Tại tinh bột bắp á, nó tạo cái độ dai, nó dễ làm cho bánh nó bị xẹp, bị co lại. Mình rây bột mì và tinh bột bắp 2 tới 3 lần cho thiệt là đều. Như vậy lúc mà mình trộn vào á, bột nó trộn đều thì cái bánh nó nở cũng tốt hơn. Đó, đây xong Diễm còn lấy phới lòng Diễm trộn thêm lần nữa. Và đây là bột mà Diễm đã cho vào chung với là hỗn hợp trứng. Mình thấy á, nó không có mịn như là mình dùng bột mì số 8 á. Nó có những cái bọt khí như vậy. Chút nữa nướng xong mình so sánh sẽ dễ dàng hơn. Trộn bột xong á, thì mình cho vào khuôn để mình đi nướng liền luôn nha. Mình không có đợi. Mình khỏ nhẹ khuôn như vậy để cho những cái bọt khí nó dỡ bớt á, thì lúc mà bánh nướng xong sẽ mịn. Rồi mình cho nho khô lên trên. Mình đi làm nóng cái lò nướng trước nha. Khi mà lò nướng nóng đủ rồi thì mình mới mang bánh mình đi nướng. 10 bánh này á, thì Diễm để ở đảnh giữa của lò nướng luôn. Và mình nướng ở nhiệt độ là 150 độ C, 302 độ F trong thời gian là 30 phút. Nhiệt 2 lửa trên và dưới, không có bật quạt. Sau khoảng 20 phút á, mình nên canh bánh á, mình thấy cái mặt bánh vàng, bánh nó hơi co lại tí xíu là mình lấy ra được. Cái này là Diễm nướng chính xác 30 phút. Và đây là bánh mà Diễm dùng bột mì số 8 hay là bột bánh nha. Bánh vừa lấy ra thì trên mặt á, nó hơi cứng nhưng mà nó rất là mềm. Và mình lấy liền ra khỏi khuôn luôn.
Mình chỉ cần dùng dao á, mình xoay nhẹ xung quanh thành bánh rồi mình khựi là cái bánh nó ra thôi. Và mình để lên cái rắc như vậy cho bánh nó không có bị động hơi nha. Cầm cái bánh rất là nhẹ luôn, nhưng là mềm lắm. Còn đây là bánh mà Diễm dùng bột mì đa dụng và tinh bột bắp. Diễm cũng nướng 30 phút. Vừa lấy ra bánh nở rất là cao, nhưng mà mình để nguội chút là bánh bắt đầu nó sẽ xẹp lại, nó hơi trũng ở giữa tí xíu. Diễm có hai cái bánh để mình so sánh. Đây là bánh dùng bột mì đa dụng và tinh bột bắp. Và đây là bánh mà mình dùng bột bánh hay là bột mì số 8. Mình thấy cái màu nó hơi khác chút. Bánh dùng bột mì đa dụng và tinh bột bắp thì nó đậm hơn, dù nướng thời gian giống nhau. Và mình nhìn ở đây, bánh nó bị trũng hơn chút xíu nếu mà mình dùng tinh bột bắp và bột mì đa dụng. Còn bánh mà dùng bột bánh thì mình thấy nó phẳng hơn. Để Diễm cắt ra để mình thêm cái kết cấu bên trong của bánh thì mình sẽ dễ so sánh hơn nữa. Bánh mà mình dùng bột bánh thì mịn hơn, trong khi bánh mình dùng bột mì đa dụng và tinh bột bắp thì cái bọt khí nó to hơn. Và bánh này vừa nướng xong Diễm thấy ăn mềm, xốp, rất là ngon. Nếu mà mình bảo quản lâu thì mình bọc kín lại nha. Như vậy sang ngày bánh bắt đầu nó thơm dầu ra thì nó sẽ mềm, nó ẩm và rất là thơm. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với lại món bánh bông lan này. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.